Xin chào mọi người, đây là một mái tóc có highlight. Salon Đẹp salon tôi cũng sẽ làm công nghệ duỗi cúp duỗi ôm bằng thuốc thông minh không mềm hóa. Mọi người cùng chờ đón kết quả nha. Xin chào cả nhà. Sau 2 tiếng sản phẩm duỗi thông minh không mềm hóa đã hoàn thành nhiệm vụ. Ở đây là sản phẩm sửa lai một khỏe nguyên, không bị tổn thương chút nào, mềm mượt càng thoải mái, không tổn thương mỡ tóc. Kết quả ngoài mong đợi, làm cực nhàn, cực yên tâm cho khách hàng. Liệu tóc vẫn được giữ nguyên. Nào có like tóc yếu không salon nào nhận thì qua salon tôi từng trải nghiệm duỗi thông minh không mềm hóa.